Dòng vốn từng đổ mạnh vào những lô đất ven biển bỏ hoang và các khu nghỉ dưỡng cao cấp, trong khi giá của một căn hộ cơ bản ngày càng vượt xa khả năng chi trả của phần lớn người lao động. Cốt lõi của vấn đề nằm trong hệ thống ngân hàng. Khi cấp tín dụng, các ngân hàng gần như xem toàn bộ lĩnh vực bất động sản như một nhóm tài sản đồng nhất. Điều này dẫn đến việc mỗi khi thị trường quá nóng và cơ quan quản lý siết tín dụng, nguồn vốn dành cho nhà ở thiết yếu cũng bị cắt giảm mạnh, không khác gì các dự án đầu cơ xa xỉ. Nó tạo ra một nút thắt giao thông trong nền kinh tế. Các doanh nghiệp xây nhà cho giáo viên và công nhân nhà máy bị thiếu vốn giống hệt những người ôm đất chỉ để lướt sóng kiếm lời nhanh. Bởi hệ thống cũ không thể phân biệt giữa tài sản đầu cơ và hạ tầng nhà ở thực sự, nó vô tình làm đình trệ nền kinh tế sản xuất mỗi khi thị trường biến động quá mạnh. Kỷ nguyên đối xử đồng loạt đó đang đi đến hồi kết. Sau chỉ đạo khẩn cấp gần đây từ Thủ tướng Chính phủ, quy tắc tài trợ cho bất động sản đã được vẽ lại hoàn toàn. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam giờ đây buộc phải phân loại mọi dự án bất động sản dựa trên giá trị kinh tế cụ thể mà dự án mang lại cho quốc gia. Cơ chế trung tâm của thay đổi này là hệ số rủi ro. Nó hoạt động như một cánh cổng kiểm soát dòng vốn ngân hàng, quyết định lĩnh vực nào được tiếp cận tín dụng và với chi phí bao nhiêu. Thay vì chỉ nhìn một dự án qua tiềm năng lợi nhuận, ngân hàng giờ phải đánh giá đóng góp thực tế của nó như hạ tầng được xây dựng hay nhu cầu thật ngoài xã hội mà nó đáp ứng. Chỉ bằng cách điều chỉnh một chỉ số quan trọng này, Chính phủ đang tái cấu trúc hoàn toàn hệ thống đường ống tài chính của ngành công nghiệp trị giá hàng trăm triệu đô la. Đối với các dự án như khu căn hộ hiện đại này, đèn xanh đã được bật lên. Nhà ở xã hội hiện là ưu tiên cao nhất trong cấp vốn ngân hàng, được hưởng hệ số rủi ro thấp nhất và mức lãi suất ưu đãi nhất. Logic rất rõ ràng, một lực lượng lao động ổn định và hiệu quả cần có nhà ở phù hợp với khả năng chi trả. Giải quyết cuộc khủng hoảng này giờ được xem là điều kiện tiên quyết để đảm bảo ổn định kinh tế và xã hội. Lĩnh vực thứ hai được ưu tiên là bất động sản công nghiệp. Đây là phân khúc tạo ra phần lớn thặng dư sản xuất của đất nước. Khi chuỗi cung cấp toàn cầu dịch chuyển, hàng tỷ đô la vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đang tìm kiếm điểm đến mới tại Việt Nam. Để thu hút các tập đoàn công nghệ như Samsung, Việt Nam cần sẵn sàng quỹ đất công nghiệp, nguồn điện ổn định và hệ thống logistics hiện đại. Việc nới lỏng tín dụng cho các khu công nghiệp trở thành nhu cầu chiến lược để giữ chân những dòng vốn đầu tư này. Ưu tiên các lĩnh vực đó đồng nghĩa với việc hỗ trợ trực tiếp cho tăng trưởng sản xuất và hàng triệu làm việc đi kèm. Tuy nhiên, không phải mọi công trình xây dựng đều nhận được sự hỗ trợ giống nhau. Các dự án thương mại như căn hộ tầm trung hay trung tâm thương mại giờ chỉ nhận đèn vàng. Đó có nghĩa là vẫn có thể vay vốn, nhưng phải trải qua quy trình kiểm tra nghiêm ngặt hơn rất nhiều. Các chủ đầu tư trong phân khúc này phải chứng minh họ đã hoàn tất pháp lý và có kế hoạch kinh doanh khả thi trước khi ngân hàng phê duyệt khoản vay. Những cuộc thẩm định này nhằm ngăn chặn các dự án mới trở thành những khối bê tông bỏ hoang. Mục tiêu là bảo vệ người mua nhà khỏi nguy cơ mất tiền tiết kiệm vào các dự án không đủ năng lực hoàn thiện xây dựng. Sau cùng là đèn đỏ. Đối với các khu nghỉ dưỡng cao cấp và hoạt động đầu cơ tích trữ đất, rào cản hiện đã cao hơn đáng kể. Ngân hàng buộc phải nâng hệ số rủi ro của những dự án này lên mức tối đa. Điều đó yêu cầu các tổ chức cho vay phải trích lập nhiều vốn hơn cho mỗi khoản vay, khiến việc găm giữ đất mang tính đầu cơ trở nên quá tốn kém để duy trì. Bằng cách làm cho các lĩnh vực rủi ro cao trở nên đắt đỏ hơn trong tiếp cận vốn, Chính phủ đang cố gắng ngăn tiền gửi ngân hàng bị chôn vào những mảnh đất bỏ không, qua đó bảo vệ toàn bộ hệ thống tài chính. Tuy nhiên, việc chuyển toàn bộ hệ thống ngân hàng sang bộ quy tắc mới này sẽ tạo ra những va chạm ích thời. Các ngân hàng khó có thể ngay lập tức phân biệt giữa nhu cầu kinh doanh thật và một nhà đầu cơ núp bóng công ty vỏ cọc. Các tổ chức tín dụng cần thời gian chuyển tiếp để update mô hình quản trị rủi ro nội bộ và đào tạo lại nhân viên nhằm áp dụng chính xác các tiêu chuẩn mới. Sự siết thanh khoản của một số doanh nghiệp bất động sản là hệ quả nghiễm nhiên của việc chuyển toàn bộ hệ thống sang mô hình cho vay có mục tiêu và nhận diện rủi ro rõ ràng hơn. Điều đang hình thành là một thị trường phân cực, một quá trình phục hồi hình chữ K. Ở nhánh đi lên, các doanh nghiệp tạo ra giá trị thực như nhà ở xã hội sẽ tăng trưởng nhờ dòng tín dụng ưu tiên. Ở nhánh đi xuống, những nhà đầu cơ sử dụng đòn bẩy tài chính sẽ đối mặt với tình trạng đóng băng tín dụng, buộc nhiều người phải bán tài sản hoặc tái cấu trúc. Kỷ nguyên lướt sóng đất bằng nợ vay
đang dần bị thay thế bởi mô hình ưu tiên những doanh nghiệp tạo ra tài sản vật chất bền vững cho nền kinh tế. Thông qua việc sử dụng hạn mức tín dụng như một công cụ phân loại, Việt Nam đang chuyển hướng dòng vốn ra khỏi những mảnh đất ngủ yên để đưa nó vào các hạ tầng thiết yếu, phục vụ sự phát triển rộng lớn của đất nước.